Tiếp tục liên quan đến cuộc đối đầu Nga-phương Tây, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ vừa lên tiếng tố cáo Nga đang mở rộng kho vũ khí hạt nhân. Ông đặt câu hỏi, Nga mở rộng kho vũ khí hạt nhân để làm gì trong bối cảnh xung đột tại Ukraine vẫn phức tạp. Trong khi đó, Tổng thống Putin nói, việc phương Tây không giữ lời khiến Nga mất lòng tin và khó khăn trong đàm phán về một thỏa thuận cuối cùng liên quan tới Ukraine. Do vậy, Nga cam kết tiếp tục đàm phán để trao đổi tù nhân với Mỹ. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Croatia sẽ mua hệ thống phòng không hiện đại từ Pháp. Mỹ muốn ủng hộ Liên minh châu Phi gia nhập G20. IMF nói trao đổi về vấn đề nợ với Trung Quốc rất tích cực. Tân Tổng thống Peru nói chưa đến lúc sửa đổi hiến pháp. AirAsia sẽ mở chi nhánh ở Campuchia. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Nga đang mở rộng và hiện đại hóa kho vũ khí hạt nhân của mình. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin cho biết như vậy vào hôm thứ Sáu ngày 9 tháng 12, thời điểm Tổng thống Nga Vladimir Putin đang đối mặt với nhiều khó khăn ở Ukraine. Một số ý kiến gợi ý ông nên cân nhắc sử dụng vũ khí hạt nhân. Theo các chuyên gia, Nga có kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới với gần 6.000 đầu đạn. Cùng với Mỹ, hai nước nắm giữ 90% đầu đạn hạt nhân của thế giới, đủ để hủy diệt nhiều hành tinh như trái đất. Ông Austin nói tiếp, Nga đang hiện đại hóa và mở rộng kho vũ khí hạt nhân của riêng mình. Điều này đặt ra nhiều dấu chấm hỏi trong bối cảnh xung đột ở Ukraine đang phức tạp như hiện nay. Mới đây, Nga cũng nói rằng họ sẽ chú ý đến xây dựng cơ sở hạ tầng cho lực lượng hạt nhân của mình vào năm 2023. Trước đó vào ngày 9 tháng 12, Tổng thống Putin tuyên bố trong một cuộc họp báo rằng bất kỳ quốc gia nào tấn công Nga bằng vũ khí hạt nhân sẽ bị xóa sổ khỏi mặt đất. Nga sẽ không tấn công trước, nhưng vũ khí tiên tiến của Nga có thể đáp trả mạnh mẽ nếu bị tấn công. Nga và Mỹ đã tổ chức các cuộc đàm phán trong những tuần gần đây về việc gia hạn hiệp ước kiểm soát vũ khí, sẽ giới hạn số lượng đầu đạn mỗi bên có thể triển khai. Tuy nhiên, Nga rút lui ngay trước thềm cuộc họp, cáo buộc Hoa Kỳ có hành vi chống lại lợi ích của Nga và cố gắng thao túng hiệp ước để có lợi cho bản thân mình. Tổng thống Vladimir Putin hôm 9 tháng 12 nói rằng việc Nga gần như mất niềm tin vào phương Tây khiến một giải pháp cuối cùng về Ukraine khó đạt được, mặc dù liên hệ giữa cơ quan tình báo Nga và Mỹ vẫn tiếp tục. Từ khi gặp nhiều khó khăn trên chiến trường, Tổng thống Putin ngày càng coi cuộc tấn công kéo dài hơn 9 tháng vào Ukraine như một nỗ lực bảo vệ nước Nga trước phương Tây hiếu chiến. Tại một cuộc họp báo ở thủ đô Pskov của Kyrgyzstan, ông Putin than phiền về các bên không thực hiện thỏa thuận Minsk, thỏa thuận ngừng bắn và cải cách hiến pháp giữa Kiev và các lực lượng ly khai do Nga hậu thuẫn ở miền Đông. Thỏa thuận này do Nga, Pháp và Đức làm trung gian vào năm 2014 và 2015. Ông nói, chúng tôi vẫn đồng ý trong khuôn khổ thỏa thuận hòa bình Minsk. Bạn có thể nói gì đây? Có một câu hỏi về lòng tin. Và niềm tin, tất nhiên, niềm tin giữa chúng tôi với phương Tây đã giảm gần như bằng không. Khi được hỏi về nhận xét của cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel, một bên tham gia thỏa thuận Minsk, ông Putin nói, hóa ra không ai thực hiện thỏa thuận cả, tất cả chỉ là chiêu trò, kéo dài thời gian bơm vũ khí vào Ukraine để họ thực hiện các hành vi thù địch. Sau một tuyên bố như vậy, liệu chúng ta còn có thể đàm phán được nữa hay không? Đàm phán về cái gì và lấy cái gì để đảm bảo? Trước đó, trong một cuộc phỏng vấn với tạp chí Z, cựu Thủ tướng Angela Merkel nói rằng thỏa thuận Minsk chỉ là một nỗ lực để Ukraine kéo dài thời gian nâng cao khả năng tự vệ. Liên quan đến thỏa thuận trao đổi tù nhân, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov và Thứ trưởng Quốc phòng Sergei Ryabkov đều nhấn mạnh rằng việc phóng thích ngôi sao bóng rổ Hoa Kỳ Brittney Griner để đổi lấy tay buôn vũ khí Victor Bout không làm tan băng quan hệ song phương. Tuy nhiên, Tổng thống Putin nói rằng Nga sẵn sàng tiếp tục trao đổi như vậy và cơ quan tình báo hai nước vẫn tiếp tục làm việc với nhau. Vào ngày 14 tháng 11, Giám đốc Cơ quan tình báo đối ngoại Nga Sergei Naryshkin và Giám đốc Cơ quan tình báo Trung ương Hoa Kỳ William Burns đã gặp nhau tại thủ đô Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ trong cuộc tiếp xúc trực tiếp cấp cao nhất giữa hai bên kể từ khi cuộc chiến nổ ra vào tháng 2. Hãng thông tấn RIA Novosti đưa tin, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov hôm 9 tháng 12 cho biết nước này và Mỹ sẽ tiếp tục thảo luận về khả năng trao đổi tù nhân một cách trực tiếp, không qua trung gian trong tương lai. Ông Ryabkov cũng nói rằng Nga sẽ liên lạc với tất cả các đối tác quan tâm đến việc này, trong đó có ông Pete Richardson, chuyên gia đàm phán, cựu thống đốc bang New Mexico của Mỹ. Ông Richardson đã tới Moscow với tư cách cá nhân trong nỗ lực thuyết phục Nga trả tự do cho cầu thủ bóng rổ Brittney Griner
để đổi lấy tay buôn vũ khí Victor Bout. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden hôm 8 tháng 12 cho biết Washington vẫn cam kết đảm bảo sự trở về của cựu lính thủy đánh bộ Paul Whelan đang bị cầm tù ở Nga, người mà ông Rick Johnson cũng đang vận động hành lang để được thả. Chính phủ Croatia hôm thứ Sáu ngày 9 tháng 12 cho biết họ sẽ mua hệ thống phòng không Mistral của Pháp với giá 72 triệu euro như một phần trong nỗ lực hiện đại hóa lực lượng không quân theo tiêu chuẩn của NATO. Quyết định được đưa ra sau thương vụ mua 12 máy bay chiến đấu Dassault Rafale của Pháp vào năm ngoái, trong hợp đồng trị giá 999 triệu euro để thay thế phi đội máy bay phản lực MiG-21 do Liên Xô sản xuất của Croatia đã có từ thời năm tư và chỉ một số ít trong đó vẫn hoạt động. Bộ trưởng Quốc phòng Mario Panozic nói với các phóng viên, các tình huống xảy ra ở Ukraine và vụ rơi máy bay không người lái ở Zagreb cho thấy điều quan trọng và cần thiết là điều chỉnh các ưu tiên và lên kế hoạch trang bị hiện đại cho quân đội Croatia. Ông không nói rõ khi nào thương vụ sẽ hoàn tất. Vào tháng 3, một máy bay trinh sát không người lái thời Liên Xô mang theo bom đã rơi ở thủ đô Zagreb sau khi đi vào không phận Croatia từ nước láng giềng Hungary, nhưng không gây ra thiệt hại nào cho người dân. Đầu tuần này, một chiếc máy bay MiG-21 2 chỗ ngồi đã rơi trong cuộc tập trận quân sự ở một khu rừng không có người nằm hướng đông bắc Croatia. Cả hai phi công đều được giải cứu kịp thời. Đây tiếp tục là một lời cảnh báo về các máy bay không quân Croatia đang trở nên hết sức cũ kỹ. Croatia đã gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO năm 2009 và Liên minh châu Âu năm 2013. Một quan chức Nhà Trắng mới đây cho biết Tổng thống Joe Biden vào tuần tới sẽ công bố sự ủng hộ của Hoa Kỳ đối với việc kết nạp Liên minh châu Phi vào nhóm các nền kinh tế lớn nhất thế giới G20 với tư cách là thành viên thường trực. Cố vấn Nhà Trắng George Devermont nói rằng Tổng thống Biden sẽ đưa ra thông báo trong hội nghị thượng đỉnh các lãnh đạo Mỹ và châu Phi ở Washington vào tuần tới, nơi ông Biden sẽ gặp hàng loạt nguyên thủ các nước châu Phi. Ông Devermont nói tiếp, chúng tôi cần nhiều tiếng nói hơn của người dân châu Phi trong các cuộc đối thoại quốc tế liên quan đến nền kinh tế, dân chủ, quản trị toàn cầu, biến đổi khí hậu, sức khỏe và an ninh. Ông Devermont thông tin, động thái này được đưa ra sau khi có yêu cầu từ Chủ tịch Liên minh châu Phi, Tổng thống Senegal Macky Sall và Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa. Nam Phi là thành viên G20 duy nhất đến từ châu Phi. Liên minh châu Phi được tạo thành từ 55 quốc gia thành viên. Theo các chuyên gia, đã đến lúc châu Phi có ghế trong các tổ chức và sáng kiến quốc tế. Động thái này được xây dựng dựa trên chiến lược của Washington đối với châu Phi. Hoa Kỳ đã công bố một tài liệu chiến lược mới về châu Phi vào tháng 8, nhấn mạnh tầm quan trọng của khu vực, các mối đe dọa do những chính phủ độc tài gây ra, đồng thời cam kết mở rộng hợp tác quốc phòng với các nước châu Phi có cùng chí hướng. Vào tháng 11, Ngoại trưởng Antony Blinken cho biết Washington sẽ phải làm những điều khác biệt để giúp châu Phi đáp ứng nhu cầu về cơ sở hạ tầng và đến lúc ngừng coi lục địa này là một chủ đề địa chính trị, thay vào đó là một bên tham gia chính. Châu Phi cần hàng tỷ đô la mỗi năm cho đường bộ, đường sắt, đập thủy điện và năng lượng. Trong thập kỷ qua, và họ đã nhận được những khoản tiền khổng lồ từ Trung Quốc, quốc gia thường không ràng buộc vay tiền với các điều kiện liên quan đến chính trị. Washington mô tả hoạt động cho vay của Trung Quốc là có chủ ý, dẫn đến bẫy nợ, hậu quả có thể là các quốc gia châu Phi mất chủ quyền. Chính quyền Mỹ đã bị một số người chỉ trích là thiếu quan tâm đến châu Phi, nhất là khi Trung Quốc đã cắm rễ sâu hơn về chính trị và kinh tế vào lục địa này. Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế Kristalina Georgieva vừa cho biết bà đã có một cuộc trao đổi hiệu quả với các đối tác Trung Quốc trong tuần này về việc đẩy nhanh xử lý nợ cho các quốc gia nghèo như Zambia và Sri Lanka. Bà Georgieva và Chủ tịch Ngân hàng Thế giới David Malpass đã gặp trực tiếp tại tỉnh An Huy của Trung Quốc trong tuần này với các quan chức Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, Bộ Tài chính Trung Quốc, Ngân hàng Exim và Ngân hàng Phát triển Trung Quốc. Bà Georgieva nói các cuộc thảo luận đề cập đến khuôn khổ chung về xử lý nợ do Trung Quốc, Hoa Kỳ và G20 thiết lập vào cuối năm 2020, cũng như một số trường hợp cụ thể của các quốc gia đang tìm cách xóa nợ. Việc thực hiện quy trình chung đã bị đình trệ. Chỉ có một quốc gia là Chad đã hoàn thành quy trình xử lý nợ. Zambia đang nỗ lực hết sức để hoàn thành việc tái cơ cấu nợ trong quý đầu tiên của năm 2023. Bà Georgieva nói với các phóng viên, chúng ta cần xây dựng dựa trên thỏa thuận về xử lý nợ của Chad, đồng thời đẩy nhanh và hoàn thiện các biện pháp xử lý nợ cho Zambia và Sri Lanka. Điều này sẽ cho phép IMF và các ngân hàng phát triển đa phương giải ngân để giúp đỡ họ. Theo bà Georgieva, nhiều quốc gia khác cũng phải đối mặt với tình trạng nợ nần chồng chất do điều kiện tài chính toàn cầu thắt chặt. Bà nói, chúng tôi đã trao đổi về cách ngăn chặn các trường hợp nợ nần riêng lẻ gây ra khủng hoảng nợ toàn cầu. Chúng tôi kêu gọi một lần nữa tiến trình xử lý nợ nhanh hơn, dễ đoán hơn và mở rộng khuôn khổ tới nhiều quốc gia hơn. Ông David Malpass, Giám đốc Ngân hàng Thế giới, khi phát biểu tại cuộc họp chung nói rằng, các cuộc thảo luận tập trận chung vào nhu cầu cấp thiết để đạt được tiến độ nhanh hơn về vấn đề nợ. Những thay đổi trong quan điểm của Trung Quốc là rất quan trọng. Ông hoan nghênh sự ủng hộ và Thủ tướng Lý Khắc Cường đã lên tiếng về sự cam kết của hệ thống liên quan đến nợ,
đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải công khai minh bạch các hợp đồng cho vay của Trung Quốc, cũng như loại bỏ các điều khoản không tiết lộ. Ông nói tiếp, tính minh bạch cao hơn sẽ giúp các nhà đầu tư đưa ra quyết định sáng suốt, xây dựng niềm tin, đẩy nhanh quá trình tái cấu trúc và giảm nợ. Thời gian qua, nhiều quốc gia phương Tây chỉ trích các khoản cho vay của Trung Quốc. Những khoản vay này rất dễ dàng hướng tới các quốc gia nghèo và kém phát triển. Do quản trị yếu nên họ dễ dàng tiêu xài hết và rơi vào bẫy nợ, dẫn đến bị thao túng trong quan điểm chính trị trên các diễn đàn quốc tế, xa hơn là mất chủ quyền lãnh thổ. Tân Tổng thống Peru Dina Boluarte hôm 9 tháng 12 cho biết bà sẵn sàng thảo luận về bầu cử sớm với các tổ chức chính trị và dân sự của đất nước, nhưng loại trừ khả năng thay đổi hiến pháp vào thời điểm hiện tại. Bà Boluarte, người nhậm chức vào ngày 7 tháng 12, vài giờ sau khi người tiền nhiệm Pedro Castillo bị lật đổ, cho biết bà đang kêu gọi bình tĩnh khi các cuộc biểu tình ủng hộ cựu tổng thống nổ ra. Cảnh quay vào sáng sớm 9 tháng 12 trên truyền hình địa phương cho thấy hàng trăm nông dân chặn một đoạn đường cao tốc ven biển để yêu cầu bầu cử sớm. Bà nói với các phóng viên, nếu xã hội và tình hình cho phép tiến hành các cuộc bầu cử, thì chúng tôi sẽ ngồi xuống nói chuyện. Tôi không phải là người gây ra tình trạng này, tôi chỉ đang thực hiện vai trò theo hiến pháp. Tôi mong các anh chị em đang biểu tình hãy bình tĩnh. Ngày 9 tháng 12, bà Boluarte nói đã nhận được một cuộc gọi ủng hộ từ Tổng thống Argentina Alberto Fernandez. Bà viết trên Twitter, ông ấy bày tỏ sự ủng hộ và hợp tác trong khuôn khổ củng cố nền dân chủ, quan hệ song phương và chính sách về khu vực. Luật sư 60 tuổi Boluarte, từng là phó tổng thống của ông Castillo, trở thành người phụ nữ đầu tiên đảm nhận chức vụ lãnh đạo đất nước và sẽ giữ chức vụ này cho đến năm 2026 nếu không có cuộc bầu cử mới nào được tổ chức. Khi được hỏi về lời kêu gọi soạn thảo lại hiến pháp từ một số đảng cánh tả, bà Boluarte nói đó không phải là điều cần làm trong thời gian ngắn sắp tới. Hiện tại Peru đang trải qua cuộc khủng hoảng chính trị và cần ưu tiên những vấn đề kinh tế như thiếu lương thực. Bà sẽ thành lập nội các mới vào cuối tuần này. Bà cũng dự định đến thăm ông Castillo đang ở trong tù. Ông Castillo đã cố gắng giải tán quốc hội chỉ vài giờ trước khi ông bị bãi miễn trong một cuộc bỏ phiếu luận tội. Ông đã bị giam giữ và đối mặt với cáo buộc hình sự. Chính quyền Mexico cho biết họ bắt đầu đàm phán với Peru về yêu cầu tị nạn của ông Castillo. Vào chiều thứ Sáu ngày 9 tháng 12, Bộ Ngoại giao Peru đã triệu tập đại sứ Mexico và nói rằng các tuyên bố của Mexico đang can thiệp vào nội bộ Peru. Cho đến nay, sự thay đổi lãnh đạo đột ngột của Peru đã có tác động ít nhiều đối với thị trường. Đồng tiền nội địa và chỉ số chứng khoán có dao động nhưng rất nhẹ. Công ty mẹ của hãng hàng không nổi tiếng Air Asia là Capital A có kế hoạch thành lập một chi nhánh tại Campuchia. Giám đốc điều hành của hãng cho biết như vậy vào hôm thứ Sáu ngày 9 tháng 12 khi công ty bắt đầu các kế hoạch mở rộng sau đại dịch. Động thái mới nhất nhằm tổ chức lại mạng lưới của công ty có trụ sở ở Malaysia được đưa ra sau những thất bại gần đây khiến họ rời khỏi thị trường Nhật Bản và Ấn Độ. CEO Tony Fernandez nói, năm 2022, chúng tôi muốn mức doanh thu như trước khi Covid-19 xuất hiện. Tuy nhiên rất khó thành hiện thực. Chúng tôi muốn đạt được trong quý 2 năm 2023, nửa cuối năm 2023 sẽ là thời điểm tập trung không ngừng vào tăng trưởng. Thị trường Campuchia là một trong những mục tiêu trên. Trước đó trong một cuộc phỏng vấn với Bloomberg, ông Fernandez cho biết liên doanh ở Campuchia sẽ bắt đầu với 2 chiếc máy bay và mở rộng dần lên 15 chiếc. Hãng hàng không mới sẽ phục vụ các đường bay trong giới hạn 4 giờ từ Campuchia. Ông cũng tự tin công ty sẽ có lời ngay trong năm đầu tiên. Capital A là công ty điều hành hãng hàng không giá rẻ Air Asia ở Malaysia, Indonesia, Thái Lan và Philippines, cho biết họ đặt mục tiêu bắt đầu hoạt động tại Campuchia vào cuối năm 2023 sau khi được phê duyệt theo quy định. Air Asia hiện đang thực hiện 49 chuyến bay hàng tuần đến Campuchia từ Malaysia và Thái Lan, giảm từ 90 trước đại dịch. Thay vào Bộ Vận tải Hàng không Quốc tế, các hãng bay dự kiến sẽ có lãi trở lại vào năm 2023 tới, lần đầu tiên kể từ năm 2019, trước khi đại dịch Covid-19 gây ra sự tàn phá nghiêm trọng. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.